Phần 2. Phật Pháp. Không làm việc ác, làm những việc thiện, thanh lọc thân tâm, đó là những lời của chư Phật. Giáo Pháp mà Như Lai đã chứng ngộ quả thật thâm diệu, khó nhận thức, khó lãnh hội, vắng lặng, cao siêu, không nằm trong phạm vi luận lý, tế nhị, chỉ có bậc thiện trí mới thấu hiểu. Kinh Trung A Hàm. Chương 15. Phật giáo là gì? Tam Tạng Kinh. Đức Phật đã nhập diệt, nhưng giáo lý cao siêu mà Ngài đã dày công Hoằng Dương trong 45 năm trường vẫn còn lưu lại đến ngày nay cho nhân loại, trọn vẹn, đầy đủ và hoàn toàn tinh túy. Mặc dầu giáo huấn của Đức Thế Tôn không được ghi chép ngay lúc bấy giờ trên giấy trắng mực đen, các vị đệ tử của Ngài luôn luôn nhuần nhã nằm lòng và truyền khẩu từ thế hệ này sang thế hệ khác. 3 tháng sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, vào năm thứ 8 triều đại A Xà Thế, 500 vị đại đệ tử A-la-hán của Ngài kết hợp lần đầu tiên tại Vương Xá để nhắc lại những Phật ngôn quý báu. Đức A-nan-đa, vị đệ tử trung thành, đã được diễm phúc luôn luôn ở bên cạnh của Đức Thế Tôn và hân hạnh được nghe tất cả giáo huấn của Ngài. Và Đức Ubali được chọn đứng lên trả lời những câu hỏi. Đức Ananda được đề cử trình bày những lời khuyên dạy Đức Ubali về những vấn đề có liên quan đến giới luật, và cả hai vị luân phiên trả lời các câu hỏi về phần vi diệu pháp, giáo lý cao siêu. Đó là lần kết tập đầu tiên tập trung toàn thể giáo lý của Đức Phật và sắp xếp rành mạch thành 3 tạng, thường gọi là Tam Tạng Kinh, Tạng Luật, Tạng Kinh và Tạng Luận. Vì có những khuynh hướng làm sai lạc giáo pháp, nên sau đó 2 lần, 100 năm và 236 năm, các vị A-la-hán lại kết tập lần thứ 2 và thứ 3 để đọc lại Phật ngôn. Vào khoảng năm 83 trước công nguyên, dưới triều vua Vata Gamani Appaya xứ Tích Lan, các vị A-la-hán lại kết tập một lần nữa tại Aluvihara, một ấp nhỏ của đảo Tích Lan, lối 30 cây số cách Canh Di. Tại đây, lần đầu tiên trong lịch sử Phật giáo, Tam Tạng Pali, Nam Phạn được ghi chép trên lá buông nhờ sự cố gắng liên tục và tầm mắt thấy xa của chư vị đại đức A-la-hán. Đến ngày nay và trong tương lai, không có lý do nào để chỉ trích, và cũng không thể nào các học giả tân tiến làm sai lạc tánh cách trong trắng của giáo lý thuần túy. Kể về lượng, 3 tạng kinh gồm trọn vẹn giáo lý của Đức Phật bằng 11 lần quyển thánh kinh của Kitô giáo. Phạn ngữ Tipitaka, Bắc Phạn Tripitaka, có nghĩa là 3 cái giỏ. 3 cái giỏ ấy là giỏ đựng luật, giỏ đựng kinh và giỏ đựng luận, tức 3 tạng, luật, kinh và luận. Tạng luật. Tạng luật được xem là cái neo vững chắc để bảo tồn con thuyền giáo hội trong những cơn phong ba bão táp của lịch sử. Phần lớn, tạng luật đề cập đến giới luật và nghi lễ trong đời sống xuất gia của các vị tỳ khưu và tỳ khưu ni. Ngót 20 năm sau khi thành đạo, Đức Phật không có ban hành giới luật nhất định để kiểm soát và khép chư tăng vào kỷ cương. Về sau, mỗi khi có trường hợp xảy diễn, Đức Phật đặt ra những điều răn thích hợp. Tạng luật nêu rõ đầy đủ lý do tại sao và trường hợp nào Đức Phật ban hành một giới, và mô tả rành mạch các nghi thức hành lễ sám hối của chư tăng. Lịch trình phát triển đạo giáo từ thuở ban khai, sơ lược đời sống và chức nhiệm của Đức Phật,
và các chi tiết về 3 lần kết tập Tam Tạng là những điểm khác được đề cập đến trong Tạng Luật. Một cách gián tiếp, đây là những tài liệu hữu ích về lịch sử thời thượng cổ, về các cổ tục ở Ấn Độ, về kiến thức và trình độ thẩm mỹ thời bấy giờ. Người đọc Tạng Luật không khỏi ngạc nhiên và thán phục tánh cách dân chủ trong phương pháp thành lập và tổ chức giáo hội tăng già. Việc sử dụng tài sản, mức độ luân lý cao thượng của chư tăng và khả năng xuất chúng của Đức Phật trong việc điều hành giáo hội. Ngài Zetland viết, và rất nhiều người lấy làm ngạc nhiên được biết rằng những nguyên tắc sơ đẳng trong quốc hội của chúng ta ngày nay, tức Anh quốc, đã có sẵn trong giáo hội Phật giáo Ấn Độ từ hơn 2.000 năm về trước. Tạng Luật gồm 5 quyển: Parajika Bali, tức tội nặng; Basitiya Bali, tức tội nhẹ; Mahavaga Bali, tức phần lớn; Kulavaga Bali, phần nhỏ; Paravara Bali, giới toát yếu. Tạng Kinh. Tạng Kinh đại để gồm những bài pháp có tánh cách khuyên dạy mà trong nhiều cơ hội khác nhau, Đức Phật giảng cho các bậc xuất gia và hàng cư sĩ. Một vài bài giảng của các vị đại đệ tử như các ngài Xá Lợi Phất, Mục Kiền Liên và Ananda cũng được ghép vào Tạng Kinh và cũng được tôn trọng như chính lời Đức Phật, vì đã được Đức Phật chấp thuận. Phần lớn, các bài pháp này nhằm vào lợi ích của chư tỳ khưu và đề cập đến đời sống thánh thiện của các bậc xuất gia. Nhiều bài khác liên quan đến tiến bộ vật chất và tinh thần, đạo đức của người cư sĩ. Kinh Siralovada chẳng hạn, dạy về bổn phận của người tại gia. Ngoài ra còn có những bài giảng lý thú dành cho trẻ em. Tạng Kinh giống như một quyển sách ghi lại nhiều quy tắc để coi theo mà thực hành, vì đó là các bài pháp do Đức Phật thuyết giảng ở nhiều trường hợp khác nhau cho nhiều người có căn cơ, trình độ và hoàn cảnh khác nhau. Ở mỗi trường hợp, Đức Phật có một lối giảng để người thính pháp có thể lãnh hội dễ dàng. Thoáng nghe qua hình như mâu thuẫn, nhưng phải nhận định đúng Phật ngôn theo mỗi trường hợp riêng biệt mà Đức Phật dạy điều ấy. Tỉ như, để trả lời một câu hỏi về cái ta, có khi Đức Phật giữ im lặng, có khi Ngài giải thích dông dài. Nếu người vấn đạo chỉ vì tánh tò mò muốn biết thì Ngài làm thinh, không trả lời. Nhưng với người cố tâm tìm hiểu chân lý thì Ngài giảng dạy rành mạch và đầy đủ. Tạng Kinh gồm 5 bộ. 1. Trường A Hàm, chép lại những bài pháp dài. 2. Trung A Hàm, những bài pháp dài bậc trung. 3. Tạp A Hàm, những câu kinh tương tự nhau. 4. Tăng nhất A Hàm, những bài pháp sắp xếp theo con số. 5. Tiểu A Hàm, những câu kệ vắn tắt. Riêng bộ Tiểu A Hàm chia làm 15 tập. 1. Những bài ngắn. 2. Kinh Pháp Cú, con đường chân lý. 3. Khúc ca hoan hỷ. 4. Những bài kinh bắt đầu bằng cụm từ Phật dạy như thế này. 5. Những bài kinh sưu tập. 6. Câu chuyện những cảnh trời. 7. Câu chuyện cảnh giới ngạ quỷ. 8. Trưởng lão tăng kệ. 9. Trưởng lão ni kệ. 10. Những câu chuyện tái sinh của Bồ Tát, túc sanh truyện hay kinh bổn sanh. 11. Những bài trần thuật, nghĩa thích. 12. Quyển sách đề cập đến kiến thức phân giải. 13. Đời sống của chư vị A-la-hán. 14. Tiểu sử của Đức Phật. 15. Những phẩm hạnh. Tạng luận. Vi diệu pháp tạng. Tạng luận thâm diệu và quan trọng nhất trong toàn thể giáo lý, vì đây là phần triết lý cao siêu so với tạng kinh vốn giản dị hơn. Tạng luận hay vi diệu pháp
là tinh hoa của Phật giáo. Đối với một vài học giả, vi diệu pháp không phải là Đức Phật giảng, mà do các nhà sư uyên bác khởi thảo về sau. Tuy nhiên, đúng theo truyền thống, thì chính Đức Phật đã dạy phần chánh yếu của tạng này. Những đoạn gọi là Matika hay nòng cốt nguyên thủy của giáo lý cao siêu này, như thiện pháp, bất thiện pháp và bất định pháp, trong 6 tập của Tạng Luận, trừ tập Kathavatthu, những điểm tranh luận, đều do chính Đức Phật dạy. Ngài Xá Lợi Phất được danh dự lãnh trọng trách giảng rộng và giải thích sâu vào chi tiết. Dầu tác giả hay các vị tác giả là ai, chắc chắn Tạng Luận là công trình sáng tác của một bộ óc kỹ xảo kỳ tài, chỉ có thể so sánh với một vị Phật. Và điểm này càng nổi bật một cách hiển nhiên trong tập Bhatthana Bakarana, vừa phức tạp vừa tế nhị, diễn tả mối tương quan của luật nhân quả với đầy đủ chi tiết. Đối với bậc thiện trí thức muốn tìm chân lý, Tạng Luận là quyển kinh chỉ đạo khẩn yếu, vừa là một tập khải luận vô giá. Ở đây có đủ thức ăn tinh thần cho các học giả muốn mở mang trí tuệ và đời sống lý tưởng của người Phật tử. Vi diệu pháp không phải loại sách để đọc thoáng qua, cầu vui hay giải trí. Khoa tâm lý học hiện đại còn hạn định vẫn nằm trong phạm vi của vi diệu pháp khi đề cập đến tâm, tư tưởng, tiến trình tư tưởng, các trạng thái tâm. Nhưng Tạng Luận không chấp nhận có một linh hồn, hiểu như một thực thể trường tồn bất biến. Như vậy, vi diệu pháp dạy một thứ tâm lý học, trong đó không có linh hồn. Nếu đọc vi diệu pháp như một quyển sách tâm lý học hiện đại, thì ắt phải thất vọng. Vì ở đây không có ý định giải quyết tất cả những vấn đề mà tâm lý học hiện đại phải đối phó. Tâm hay tâm vương, Sita, được định nghĩa rõ ràng. Tư tưởng được phân tích và sắp xếp đại để thành từng loại về phương diện luân lý. Tất cả những trạng thái tâm hay tâm sở đều được liệt kê cẩn thận. Thành phần cấu hợp của mỗi loại tâm được kể ra từng chi tiết. Tư tưởng phát sanh thế nào cũng được mô tả tỉ mỉ. Riêng những dạng tư tưởng Bhavanga và Javana chỉ được đề cập đến và giải thích trong vi diệu pháp. Thật là đặc biệt hữu ích cho ai muốn khảo cứu về tâm lý học. Những vấn đề không liên quan đến giải thoát đều được gác hẳn qua một bên. Sắc, tức phần vật chất, cũng được đề cập đến, nhưng không phải như các nhà vật lý học hay các y sĩ mô tả. Đơn vị căn bản của vật chất, những đặc tính, nguồn gốc của vật chất, tương quan giữa vật chất và tâm, sắc và danh đều được giải thích. Vì diệu pháp không nhằm tạo lập một hệ thống tư tưởng về tâm và vật chất, mà chỉ quan sát hai thành phần cấu tạo, cái được gọi là chúng sanh, để giúp hiểu biết sự vật theo đúng thực tướng. Dựa trên căn bản ấy, một triết lý đã được xây dựng, và dựa trên triết lý này, một hệ thống luân lý được phát triển nhằm đưa đến mục tiêu tối hậu. Bà Rhea Davis viết, vi diệu pháp đề cập đến: 1. Cái gì ở bên trong ta? 2. Cái gì ở chung quanh ta? Và 3. Cái gì ta khao khát thành đạt? Tạng Kinh chứa đựng những lời dạy thông thường, còn Tạng Luận gồm giáo lý cùng tột. Hầu hết các học giả Phật giáo đều xác nhận rằng muốn thông hiểu giáo huấn của Đức Phật phải có kiến thức về Tạng Luận, vì đó là chìa khóa để mở cửa vào thực tế. Tạng Luận gồm 7 bộ. 1. Dhammasangani, phân loại các pháp, các tụ. 2. Vibhaga, những tiết mục, phân biệt. 3. Dhatukatha, luận giải về các nguyên tố hay giới, giới thuyết. 3. Bugala Banyati, chỉ danh những cá tính, nhân thi thuyết. 5. Kathavatthu, những điểm tranh luận, thuyết sự. 6. Yamaka,
quyển sách về những cặp đôi, song đối. 7. Vatthana, quyển sách đề cập đến nhân quả tương quan, phát thú. Phật giáo có phải là một triết học không? Được tôn trí trọn vẹn trong Tam Tạng Kinh, giáo pháp cao siêu đề cập đến những chân lý và những sự kiện mà mọi người đều có thể trắc nghiệm và kiểm chứng xuyên qua kinh nghiệm bản thân. Phật giáo không hề liên quan đến những lý thuyết suông hay những không luận có thể được chấp nhận ngày hôm nay là chân lý thâm diệu mà qua ngày sau thì bị loại bỏ như một lầm lẫn. Đức Phật không truyền dạy một lý thuyết triết học cách mạng, cũng không có ý định sáng tạo một nền khoa học vật lý mới. Bằng những lời lẽ rõ ràng, không thể nhầm lẫn, Đức Phật giải thích những gì ở bên trong và những gì ở bên ngoài ta có liên quan đến sự giải thoát, vượt ra khỏi mọi hình thức khổ đau của đời sống, và Ngài vạch ra con đường. Đức Phật cũng không truyền dạy tất cả những điều mà Ngài biết. Ngày kia, trong cụm rừng nọ, Đức Phật bốc lên một nắm lá cây và dạy: Này các tỳ khưu, những điều mà Như Lai dạy các con có thể sánh với nắm lá này, còn những điều mà Như Lai không dạy cũng như tất cả lá trong rừng. Đức Phật chỉ dạy những điều mà Ngài xét là cần thiết để gội rửa thanh lọc tâm, và không bao giờ bàn đến các vấn đề không liên quan đến nhiệm vụ cao cả của Ngài. Mặc dầu vậy, trên nhiều điểm, Ngài đã đi trước các học giả và các nhà khoa học hiện đại. Heraclitus 500 năm trước dương lịch tin rằng tất cả đều trôi chảy và vũ trụ luôn luôn đang trở thành. Ông dạy rằng không có cái chi trường tồn, mọi vật đều đang trở thành cái gì khác. Chính ông đã thốt ra câu nói trứ danh: không thể bước hai lần trên cùng một chỗ trên dòng suối. Pythagore 532 trước dương lịch dạy thuyết chuyển sinh linh hồn. Descartes sinh năm 1596, mất năm 1650, chủ trương cần phải quan sát mọi hiện tượng trên nền tảng của sự hoài nghi hợp lý. Spinoza sinh năm 1632, mất năm 1677, vừa chấp nhận có thực thể trường tồn, vừa lập luận rằng tất cả những hình thức tồn tại đều tạm bợ nhất thời. Theo triết gia này, muốn diệt trừ đau khổ, phải tìm ra một nguồn kiến thức không thay đổi, không xê dịch, trước sau như một, trường tồn vĩnh cửu. Berkeley sinh năm 1685, mất năm 1776, cho rằng cái được gọi là nguyên tử chỉ là một giả định siêu hình học. Hume sinh năm 1711, mất năm 1776, phân tách phần tâm linh của con người và kết luận rằng đó chỉ là những trạng thái tinh thần luôn luôn biến chuyển. Theo Hegel sinh năm 1770, mất năm 1831, toàn thể hiện tượng là sự đang trở thành. Schopenhauer sinh năm 1788, mất năm 1860, trong quyển Thế gian xem như ý và tư tưởng, diễn tả chân lý về sự đau khổ và nguồn gốc của nó theo lối Tây phương. Henry Bergson sinh năm 1859, mất năm 1941, chủ trương thuyết vô thường và nhấn mạnh giá trị của trực giác. William James sinh năm 1842, mất năm 1910, đề cập đến luồng tâm như một dòng nước và phủ nhận một linh hồn trường cửu. Trên 2.500 năm về trước, Đức Phật đã dạy những chân lý vô thường, khổ và vô ngã. Giáo huấn mà Đức Phật truyền dạy, dầu có tánh cách luân lý hay triết lý, là để học hỏi, thực hành, và trên tất cả là để chứng ngộ bằng trí tuệ trực giác. Giáo pháp như chiếc bè đưa ta qua đại dương của cuộc sống. Vậy, một cách chính xác, Phật giáo không phải là một triết học, vì Phật giáo không phải chỉ là sự yêu chuộng trí tuệ, lòng ham thích thúc đẩy đi tìm trí tuệ. Phật giáo cũng không phải là một lối giải thích căn cứ trên lý thuyết. Cái không bao giờ cũng được biết
như trong siêu hình học, hay cái được biết không rành mạch, như trong triết học, luân lý hay chính trị. Nếu hiểu triết học là nghiên cứu, học hỏi, không phải chỉ một vài sự kiện riêng biệt mà đặc tính căn bản của thế gian, trong đó ta đang sống và cuộc sống đáng cho ta sống trong thế gian này, thì Phật giáo có thể gần với triết học, nhưng Phật giáo hàm xúc hơn nhiều. Triết học đại để quan tâm đến sự hiểu biết và không chú ý đến phần thực hành, trong khi đó Phật giáo đặc biệt đặt trọng tâm trên phần thực hành và chứng ngộ. Phật giáo có phải là một tôn giáo không? Giáo sư Rhys David viết, Religion, tôn giáo là gì? Như người ta biết rõ, danh từ religion, tôn giáo, không có trong những sinh ngữ không liên quan đến tiếng Anh, và căn nguyên của chữ này vẫn còn bất định. Trong một đoạn Cicerone phân tách danh từ này làm hai phần, dẫn xuất từ re và logo, và định nghĩa religion, tôn giáo, là sự lặp lại nhiều lần của những câu kinh, câu chú. Một lối giải thích khác, dẫn xuất từ re và logo, chủ trương rằng ý nghĩa đầu tiên là liên kết, trói buộc, là sự hàn gắn, dính liền, chắc chắn đó là sự nối liền với thần linh. Lối giải thích thứ ba, dẫn xuất từ lex, là sự ẩn náu trong luật pháp, là sự thận trọng đặt tâm linh vào khuôn khổ. Theo lối định nghĩa thông thường, một cách chính xác, Phật giáo không phải là một tôn giáo, bởi vì Phật giáo không phải là một hệ thống tín ngưỡng và tôn sùng lễ bái, trung thành với một thần linh siêu nhiên. Phật giáo không đòi hỏi nơi tín đồ một đức tin mù quáng, do đó một niềm tin tưởng suông không thể có chỗ đứng, thay vào đó là lòng tín nhiệm căn cứ trên sự hiểu biết. Trước khi đắc quả Tu Đà Hoàng, người Phật tử lắm lúc còn hoài nghi Đức Phật, hoặc giáo pháp, hoặc giáo hội tăng già. Đến khi thành đạt đạo quả cao thượng ấy rồi, thì mọi hình thức hoài nghi hoàn toàn chấm dứt, và hành giả mới thật sự bước theo chân Đức Phật. Niềm tin mà người Phật tử đặt nơi Đức Phật cũng giống như niềm tin mà bệnh nhân đặt nơi lương y trứ danh, hay của trò đặt nơi thầy. Mặc dầu tìm nương tựa nơi Đức Phật và tôn trọng Ngài là vị hướng đạo vô thượng, là thầy dẫn dắt trên con đường trong sạch, thanh tịnh đạo, người Phật tử không quy phục mù quáng như kẻ nô lệ, không tin rằng chỉ quy y Tam Bảo hay chỉ có đức tin suông nơi Tam Bảo mà mình có thể trở nên trong sạch. Không ai, dầu là Đức Phật đi nữa, có đủ quyền lực để gội rửa bợn nhơ của người khác. Nói một cách chính xác, không ai có thể rửa sạch, cũng không ai có thể làm hoen ố người khác. Đức Phật là vị tôn sư, có thể giúp đỡ bằng cách vạch ra con đường, nhưng chính ta phải lãnh lấy nhiệm vụ gội rửa thân tâm của chúng ta. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật có dạy: chỉ có ta làm điều tội lỗi, chỉ có ta làm cho ta ô nhiễm, chỉ có ta tránh điều tội lỗi, chỉ có ta gội rửa cho ta. Trong sạch hay ô nhiễm là tự nơi ta, không ai có thể làm cho người khác trở nên trong sạch. Câu 145. Người Phật tử không làm nô lệ cho một quyển sách hay một cá nhân, cũng không hy sinh sự tự do tư tưởng của mình khi bước theo dấu chân của Đức Phật. Người Phật tử hoàn toàn tự do thực hiện ý chí, mở mang kiến thức và phát triển trí tuệ cho đến ngày chính mình đắc quả Phật. Bởi vì khả năng trở thành Phật nằm bên trong tất cả mọi chúng sinh. Lẽ dĩ nhiên, người Phật tử nhắc lại Phật ngôn như những chân lý bất di bất dịch. Nhưng chính Đức Phật dạy phải nên luôn luôn suy gẫm, không nên nhắm mắt tin càng. Sự chứng ngộ có thể có trong hiện tại không phải là tiêu chuẩn luân lý duy nhất trong Phật giáo. Điểm then chốt là chánh kiến, sự hiểu biết thuần lý. Đức Phật khuyên dạy người đi tìm chân lý không nên chấp nhận điều gì chỉ vì một người đáng tin cậy đã nói như vậy, mà phải suy luận kỹ càng
và thận trọng xét đoán để biết rõ điều nào đúng, điều nào sai. Ngày nọ, dân xứ Kesaputta, thường được gọi là người Kalama, bạch với Đức Phật rằng có nhiều vị tu sĩ và nhiều bà la môn đến đây giảng đạo, người nào cũng khuyến dụ dân chúng chỉ nên tin giáo lý của mình, không nên tin lời dạy của các vị tu sĩ khác. Rốt cùng, người dân không còn biết tin ai. Đúng như vậy, này hỡi Kalama, các con hoài nghi là phải, các con ngờ vực là phải. Trong trường hợp khả nghi thì sự ngờ vực phát sanh. Đức Phật dạy như vậy và khuyên nhủ người Kalama như sau. Và đây là những lời khuyên mà người theo chủ nghĩa duy lý hiện đại có thể áp dụng giống như các vị đạo sĩ hoài nghi thời xưa. Hãy đến đây, người Kalama. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì nghe nói lại. Tỉ như nghĩ rằng ta đã nghe điều này từ lâu. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì tập tục cổ phong truyền lại như thế. Tỉ như nghĩ rằng điều này đã được truyền lại từ bao thế hệ. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì có lời đồn đãi như vậy. Tỉ như tin lời người khác mà không suy xét. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì điều ấy đã được ghi trong kinh sách. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì mình đã ước đoán như vậy. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì mình suy diễn như vậy. Không nên chấp nhận điều gì theo bề ngoài. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì điều ấy hợp với thành kiến của mình. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì điều ấy hình như có thể chấp nhận được. Tỉ như nghĩ rằng điều này phải chấp nhận. Không nên chấp nhận điều gì chỉ vì nghĩ rằng vị tu sĩ thốt ra điều này ta đã được kính trọng từ trước, và như vậy lời nói phải được chấp nhận. Tuy nhiên, khi tự các con hiểu rõ ràng những điều này không hợp luân lý, những điều này đáng để khiển trách, những điều này bị các bậc thiện trí cấm đoán, nếu thực hiện những điều này sẽ bị phá sản và phiền muộn, thì hẳn các con phải từ bỏ, không nên làm điều ấy. Khi tự các con hiểu rõ ràng những điều này hợp luân lý, những điều này không đáng bị khiển trách, những điều này được các bậc thiện trí tán dương, nếu thực hiện những điều này sẽ được an vui hạnh phúc, thì hẳn các con phải hành động đúng như vậy. Phật ngôn này đã được dạy trên 2.500 năm trước đây, nhưng vẫn còn mãnh lực và hiệu năng cho đến thời hiện đại văn minh của thế kỷ 20. Đức Phật dạy các đệ tử nên tìm chân lý, chớ không nên chỉ nghe qua là tin liền, dù người nói có nhiều uy tín đi chăng nữa. Về sau, Kinh Jnanasara Sambuchaya lặp lại lời khuyên này với những lời lẽ khác và cho một thí dụ quen thuộc với đời sống hàng ngày. Cũng như người thợ bạc sáng suốt thử vàng bằng cách đốt lên, cắt và cọ xát trên hòn đá để thử vàng, cùng thế ấy, con chấp nhận những lời của Như Lai sau khi thận trọng xét đoán, chớ không phải chỉ vì tôn kính Như Lai. Đức Phật khuyên dạy hạng tín đồ nên tìm chân lý, chớ không nên chỉ nghe qua là tin liền, dầu người nói có nhiều uy tín đi nữa. Bây giờ đã chấp nhận rằng không có đức tin mù quáng trong Phật giáo. Vậy có hay không một hình thức tôn thờ hay lễ bái tượng Phật hay những thần tượng tương tự? Người Phật tử không cầu xin một ân huệ vật chất hay tinh thần nào khi đảnh lễ tượng Phật, mà chỉ bày tỏ lòng tôn kính, ngưỡng mộ của mình đến lý tưởng siêu diệt mà bức tượng tiêu biểu. Người Phật tử quỳ trước tượng Phật, dâng bông và dâng hương, không phải dâng đến bức tượng bằng đá, bằng gỗ hay bằng giấy, mà là đến Đức Phật mà bức tượng là tượng trưng Ngài. Dâng bông quỳ lại là biểu hiện ra bên ngoài niềm tri ân vô hạn sâu kín trong lòng. Cùng lúc ấy, người Phật tử suy gẫm về hồng đức của Đức Thế Tôn và tánh cách vô thường của vạn pháp, xuyên qua những cánh hoa sớm nở tối tàn. Người Phật tử hiểu biết tạo cho mình cảm tưởng đang tôn kính quỳ trước mặt Đức Phật,
và nhờ đó phát sanh nguồn cảm hứng thúc giục mình noi gương lành trong sạch của Ngài. Đề cập đến các pho tượng, triết gia trứ danh Bá tước Kaiserling, Ngài viết: trên thế gian này, tôi không biết còn cái gì vĩ đại hơn là chân dung của Đức Phật. Đây là sự thể cách hóa toàn hảo một giá trị tinh thần trong thế gian hữu tình. Người Phật tử cũng đảnh lễ cây Bồ Đề, nhưng không phải để tỏ lòng tôn sùng thờ phượng cái cây, mà chỉ xem đó là tượng trưng của sự giác ngộ. Dầu có nhiều nghi thức lễ bái trong các buổi lễ, người tín đồ Phật giáo không tôn sùng Đức Phật như một thần linh. Tượng Phật, cây Bồ Đề và các hình thức lễ bái không phải tuyệt đối cần thiết, nhưng rất hữu ích, vì giúp người hành lễ tập trung tư tưởng vào đối tượng trong sạch. Người trí thức thuần thục có thể khỏi phải nhờ đến những phương tiện ấy để gom tâm quán tưởng và hình dung Đức Phật. Người Phật tử lễ bái Đức Phật để bày tỏ lòng tri ân ngưỡng mộ của mình đối với Ngài. Nhưng điều Đức Phật mong muốn không phải là người tín đồ phải phục tùng vâng lời, mà là nghiêm chỉnh thực hành giáo huấn của Ngài. Trước giờ Đại Niết Bàn của Đức Phật, nhiều vị đệ tử đến đảnh lễ Ngài, nhưng có một người không đến, ở luôn trong tư thất, chuyên chú hành thiền. Khi câu chuyện được bạch lại Đức Phật, Ngài cho dời vị tỳ khưu đến và hỏi lý do về sự vắng mặt này. Vị tỳ khưu bạch rằng: Bạch hóa Đức Thế Tôn, con được biết rằng Đức Thế Tôn sẽ nhập diệt trong 3 tháng nữa, và con nghĩ rằng hình thức tôn sùng Ngài tốt đẹp nhất là đắc quả A-la-hán trước Ngài ấy. Đức Phật khen ngợi thái độ cao quý của nhà sư chân thành và cần mẫn như sau: lành thay, ai thương Như Lai hãy cố gắng noi gương vị tỳ khưu này. Người tôn kính Như Lai nhất là người thực hành đúng giáo huấn của Như Lai nhất. Trong một dịp khác, Đức Phật dạy: người nào thấy giáo pháp là thấy Như Lai. Một đặc điểm khác nên được ghi nhận trong nghi lễ tụng niệm Phật giáo: câu kinh không phải là lời thỉnh nguyện, cũng không phải là lời cầu xin chuyển đạt một nguyện vọng. Dầu ta có bỏ hết thì giờ để cầu xin cũng không được gì. Đức Phật không khi nào và không thể nào ban bố những ân huệ cho người cầu nguyện. Để được cứu rỗi, người Phật tử không nên cầu nguyện mà phải nhận lãnh trách nhiệm, cố gắng trau dồi đức hạnh, kiên trì tu tập để tự thanh lọc và thành tựu giải thoát. Không nên lệ thuộc người khác mà phải nương nhờ nơi mình, tự cố gắng. Đức Phật dạy: các con phải cố gắng. Các đấng Như Lai chỉ là những vị thầy. Chẳng những cầu nguyện, van xin là vô ích, mà đó còn là thái độ nô lệ tinh thần. Thay vì đọc kinh cầu nguyện, Đức Phật khuyên nên cố gắng hành thiền để ghép mình vào kỷ luật, tự kiểm soát, tự thanh lọc tâm và giác ngộ. Thiền tập là liều thuốc bổ cho cả tâm lẫn trí. Trong Phật giáo, không có thần linh vạn năng bắt buộc tín đồ phải sợ hãi cúi đầu vâng lệnh. Phật giáo phủ nhận sự hiện hữu của một oai lực siêu thế, quan niệm như chúng sanh toàn năng hay có năng lực vô cùng. Không có tánh cách thần khải, không có người truyền đạt tin tức, và những lời sám của một thần linh từ đâu trên cao ban xuống đến cho con người. Do đó, người Phật tử không quỳ lụy phục tùng một oai lực siêu nhiên cầm quyền thưởng phạt và kiểm soát định mạng. Bởi vì không tin nơi thiên khải thần linh, Phật giáo không đòi hỏi độc quyền nắm chân lý và không bài xích bất cứ tôn giáo nào khác. Tánh thiên chấp là kẻ thù tệ hại nhất của tôn giáo. Với đức tánh rộng lượng khoan dung của Ngài, Đức Phật hằng khuyên hàng môn đệ không nên giận dữ, bất mãn hay không vui lòng nếu có ai nói xấu Ngài, giáo pháp của Ngài hay giáo hội mà Ngài sáng lập. Đức Phật dạy: nếu các con giận dữ, bất mãn hay không vui lòng, chẳng những các con tự đặt mình vào chỗ hiểm nguy, có thể mất cả nền tảng đạo đức tinh thần, mà các con
còn không thể xét đoán đúng mức lời chỉ trích có giá trị hay không. Quả thật là sáng suốt để trả lời những điều chỉ trích bất công vô căn cứ, Đức Phật dạy. Cũng như người kia ngửa mặt phun nước miếng lên trời, nước miếng không hẳn làm dơ trời mà chỉ rơi xuống người ấy. Phật giáo không ban hành những tín điều buộc người tín đồ phải nhắm mắt tin theo, không có giáo điều buộc phải chấp nhận trước khi suy nghĩ, không có nghi thức dị đoan vô lý và lễ tiết bắt buộc phải thực hành, không có hiến tế và không có ép sát khổ hạnh để gội rửa tâm. Như vậy, một cách chính xác, không thể gọi Phật giáo là một tôn giáo, bởi vì đây không phải là một hệ thống tín ngưỡng và lễ bái. Phật giáo cũng không phải là một hành động hay hình thức biểu hiện ra ngoài, tỏ rằng con người chấp nhận sự hiện hữu của một hay nhiều vị thần linh có năng lực chi phối định mạng mình, và mình có phận sự vâng mệnh, phục vụ và tôn sùng. Karl Marx nói, tôn giáo là linh hồn của những điều kiện không có linh hồn, là trái tim của thế gian không có tim, là nha phiến của dân chúng. Phật giáo không phải là một tôn giáo như vậy, bởi vì những quốc gia Phật giáo đã vươn mình trưởng thành từ trong tổ ấm Phật giáo, và những tiến bộ văn hóa hiện đại của các quốc gia ấy phần lớn là do ảnh hưởng của giáo lý Đức Phật. Dầu sao, nếu hiểu rằng tôn giáo là giáo lý, nhìn vào đời sống sâu hơn là lớp vỏ bên ngoài, giáo lý nhìn ngay vào bên trong đời sống, thay vì chỉ nhìn trên mặt, giáo lý cung hiến cho con người một thái độ sống phù hợp với cái nhìn sâu xa ấy. Giáo lý giúp cho những ai cố gắng có thể đối phó mạnh mẽ với kiếp sinh tồn và trực diện với cái chết một cách bình tĩnh và yên lành. Hay một hệ thống giúp giải thoát ra khỏi những hình thức đau khổ của đời sống, và chắc chắn Phật giáo là tôn giáo của các tôn giáo. Phật giáo và luân lý. Giáo lý của Đức Phật có phần luân lý tuyệt hảo dành cho cả bậc xuất gia lẫn hàng cư sĩ. Tuy nhiên, Phật giáo không phải chỉ là một hệ thống giáo huấn về luân lý thông thường. Giới, sila hay luân lý chỉ là giai đoạn sơ khởi, là phương tiện nhằm đưa đến mục tiêu, chứ không phải chính nó là mục tiêu. Mặc dầu giới là tuyệt đối cần thiết, nếp sống đạo hạnh riêng rẽ không thể dẫn đến giải thoát hay hoàn toàn trong sạch. Vượt lên khỏi giới là trí tuệ. Nền tảng của Phật giáo là giới, tuệ là đỉnh tối cao. Giới với tuệ đối với hành giả như cặp cánh đối với loài chim. Với người, trí tuệ như mắt, giới như chân. Một trong những danh hiệu của Đức Phật là Minh Hạnh Túc, người đầy đủ trí tuệ và đạo hạnh. Trong tứ diệu đế, nền tảng của Phật giáo, ba đế đầu tiên là phần triết lý, đế cuối cùng là phần luân lý căn cứ trên triết lý ấy. Luân lý của Phật giáo không đặt nền tảng trên những lời dạy thần khải khả nghi do một thần linh truyền lại dưới hình thức sấm truyền, cũng không phải là sáng tác khéo léo của một bộ óc kỹ xảo, mà là những quy tắc hợp lý và thực tiễn, căn cứ trên những sự kiện có thể kiểm chứng và trong kinh nghiệm cá nhân. Theo giáo sư Max Muller, nguyên tắc Phật giáo là một trong những quy tắc hoàn hảo nhất trên thế gian. Giáo sư Rhys Davis nói, dầu là Phật tử hay không Phật tử, tôi nghiên cứu từng hệ thống tôn giáo lớn trên thế gian, và trong tất cả, tôi không tìm thấy tôn giáo nào có cái gì cao đẹp và toàn vẹn hơn bát chánh đạo của Đức Phật. Tôi chỉ còn có một việc làm là thu xếp nếp sống cho phù hợp với con đường ấy. Theo Phật giáo, có những hành động tốt và xấu, có những hành động không tốt cũng không xấu, và những hành động có khuynh hướng chấm dứt mọi hành động. Hành động tốt rất cần thiết để giải thoát, nhưng một khi thành tựu mục tiêu tối thượng rồi, thì hành giả đã vượt qua ngoài cái tốt và cái xấu. Đức Phật dạy, những pháp chân chánh hay thiện pháp
con cũng nên từ bỏ. Càng phải loại bỏ hơn nữa những pháp không chân chánh hay bất thiện pháp. Hành động liên quan đến tham, sân và si là bất thiện pháp. Hành động liên quan đến không tham, không sân và trí tuệ là thiện pháp. Hành động của một vị A-la-hán, người đã tận diệt mọi ô nhiễm, không còn liên quan đến luân lý, bởi vì Ngài đã vượt ra ngoài cái tốt và cái xấu. Như vậy, không có nghĩa Ngài là thụ động. Một vị A-la-hán vẫn tích cực hoạt động, nhưng hành động của Ngài hoàn toàn vị tha, hướng về sự trợ giúp kẻ khác đi trên con đường mà chính Ngài đã trải qua. Hành động ấy không có khả năng sáng tạo và khác với hành động của người thường, không gây phản ứng, không tạo nghiệp. Phạn ngữ gọi hành động như vậy là Kiriya, tức cơ năng hay hành. Đã là vạn y thì không còn làm cho nó y hơn nữa. Những trạng thái tâm, tức tâm sở, của 4 loại tâm siêu thế, Tu Đà Hoàng, Tư Nà Hàm, A Na Hàm và A La Hán, mặc dầu là thiện, không có khuynh hướng tạo nghiệp mới, trái lại có chiều hướng chấm dứt dần dần dòng nghiệp. Trong các loại tâm siêu thế, yếu tố trí tuệ là quan trọng hơn tất cả, và trí tuệ có chiều hướng tiêu diệt nghiệp căn. Trong các loại tâm tại thế, tác ý có chiều hướng tạo nghiệp là quan trọng. Vậy, theo Phật giáo, tiêu chuẩn của luân lý là gì? Câu giải đáp nằm trong lời Đức Phật dạy La Hầu La. Nếu có điều nào con muốn làm, này hỡi La Hầu La, hãy nghĩ như vậy: điều này có hại cho ta hay kẻ khác, hay điều này có hại cho kẻ khác và cho ta. Vậy, đó là một hành động xấu, sẽ đem lại sự đau khổ. Con phải hết sức cố gắng tránh làm điều ấy. Nếu có điều nào con muốn làm, này hỡi La Hầu La, hãy nghĩ như vậy: điều này không có hại cho ta, không có hại cho người khác, hay điều này không có hại cho ai khác và cho ta. Vậy, đó là hành động tốt, sẽ đem lại hạnh phúc. Hành động ấy con phải làm và lặp đi lặp lại nhiều lần. Trong vấn đề luân lý, người Phật tử phải luôn luôn nghĩ đến mình và kẻ khác, luôn cả loài thú. Trong Kinh Từ Bi, Đức Phật dạy: cũng như người mẹ hiền hết lòng bảo bọc đứa con duy nhất của mình, dầu có phải hiểm nguy đến tánh mạng đi nữa, cũng thế ấy, ta hãy luyện tâm từ vô lượng vô biên, bao trùm tất cả chúng sanh. Kinh Pháp Cú Ghi: tất cả đều sợ hình phạt, tất cả đều quý trọng đời sống. Hãy lấy bụng ta suy bụng người, không nên sát hại, cũng không nên làm tổn thương. Muốn hiểu rõ nền luân lý đặc biệt cao thượng của người Phật tử thuần thành, ta nên đọc cẩn thận các quyển kinh sau đây: Dhammapada, Sigalovada Sutta, Vijayabhajija Sutta, Mangala Sutta, Metta Sutta, Bharabhava Sutta, Vasala Sutta, Dhammika Sutta. Về phương diện luân lý, đó là những lời dạy vô cùng cao đẹp, nhưng cũng chỉ là bước đầu, chớ không phải mục tiêu của Phật giáo. Theo một lối hiểu, Phật giáo không phải là một triết lý. Theo một lối hiểu khác, Phật giáo là triết lý của các triết lý. Theo một lối hiểu, Phật giáo không phải là một tôn giáo. Theo một lối hiểu khác, Phật giáo là tôn giáo của các tôn giáo. Phật giáo là gì? Phật giáo không phải là một con đường siêu hình, cũng không phải là một con đường nghi thức. Phật giáo không phải là một chủ nghĩa hoài nghi, cũng không độc đoán. Phật giáo không chủ trương rằng đời sống là trường tồn vĩnh cửu, vô thủy vô chung, thường kiến, cũng không chủ trương rằng sau kiếp sống này không còn gì nữa, chết là hết, đoạn kiến.
Phật giáo không dạy lối sống khổ hạnh, cũng không giáo truyền lối sống lợi dưỡng. Phật giáo không bi quan, không lạc quan, nhưng thực tiễn. Phật giáo là con đường giác ngộ duy nhất. Danh từ Phạn ngữ gọi Phật giáo là Dhamma. Đúng căn nguyên, Dhamma có nghĩa là nâng đỡ hay giữ lại. Nâng đỡ người hành động đúng theo quy tắc, hay giữ lại, không để cho người hành động đúng theo quy tắc phải rơi vào những trạng thái đau khổ. Dhamma, giáo pháp, là cái gì thật sự là vậy, là thực tướng. Dhamma là giáo lý của thực tế. Dhamma là phương tiện để giải thoát ra khỏi mọi hình thức khổ đau. Dhamma chính là sự giải thoát. Dầu chư Phật có ra đời hay không, Dhamma, giáo pháp vẫn tồn tại vĩnh cửu. Dhamma, giáo pháp luôn luôn bị che lấp trước cặp mắt vô minh của con người, cho đến lúc có một vị Phật ra đời, chứng ngộ và truyền bá lại cho thế gian. Dầu chư Phật có thị hiện trên thế gian hay không, này các tỳ khưu, có một sự kiện, một nguyên tắc nhất định, một định luật thiên nhiên là tất cả các vật cấu tạo đều vô thường, khổ, và tất cả đều không có linh hồn trường cửu, vô ngã. Như Lai đã chứng ngộ và thấu triệt điều ấy. Như Lai quảng bá, truyền dạy, tuyên bố, xác định, phân tích và chỉ dẫn rành mạch rằng tất cả các vật cấu tạo, hữu lậu đều vô thường, khổ và vô ngã. Trong bộ kinh Majjhima Nikaya, Trung A Hàm, Đức Phật dạy: Như Lai chỉ dạy một điều, đau khổ và sự chấm dứt mọi đau khổ. Đó là giáo lý của thực tế. Kinh Udana dạy: Này hỡi tỳ khưu, cũng như nước của đại dương hùng dũng, chỉ có một vị là vị mặn của muối, giáo pháp chỉ có một vị là giải thoát. Đó là phương tiện giải thoát. Giáo pháp cao thượng không phải là cái gì ở ngoài ta, mà hoàn toàn tùy thuộc nơi ta và chỉ do ta chứng ngộ. Do đó, Đức Phật dạy: Hãy ẩn náu nơi chính ta như một hải đảo. Xem chính ta là chỗ nương tựa. Hãy ẩn náu nơi giáo pháp như một hải đảo, như chỗ nương tựa. Không nên tìm ẩn náu từ bên ngoài.